cuộc sống hàng ngày có rất nhiều tình huống tai nạn xảy ra bất ngờ khiến bản thân hoặc người xung quanh bị thương. Lúc này điều bạn cần nhất là một túi sơ cứu nhỏ gọn, tiện dụng, đầy đủ những vật dụng cần thiết để phục vụ cho việc sơ cứu đúng cách. Vậy một chiếc túi sơ cứu đạt chuẩn bao gồm những vật dụng gì? Mời quý vị cùng chuyên gia Tony Coffey tìm hiểu nhé! Ở nhiều quốc gia trên thế giới, trang bị túi sơ cứu là một yêu cầu bắt buộc. Nhiều nơi trên thế giới, ví dụ như châu Âu, bạn không được phép bán một xe ô tô mà không có kèm một túi sơ cứu. Bạn không thể lấy bằng lái xe nếu không hoàn thành khóa học sơ cấp cứu. Một vài loại túi sơ cứu đã có mặt tại Việt Nam. Trong trường hợp khẩn cấp, bạn chỉ cần lấy túi sơ cứu ra và chọn vật dụng mình cần. Trong túi có sẵn một danh sách khá nhiều vật dụng bên trong. Chúng ta có thứ gọi là kéo chuyên dụng trong chấn thương. Dù bạn có trượt lưỡi kéo lên da thì kéo cũng sẽ không cắt vào da, không gây ra tổn thương cho nạn nhân trong quá trình cắt bỏ quần áo hay đồ gì trên người họ. Bạn sẽ cần chúng để cắt các vật dụng để làm nẹp hay các thứ hỗ trợ việc sơ cấp cứu. Nhíp bằng thép không rỉ tốt hơn nhiều vì chúng rất cứng cáp. Loại nhíp này bám rất chắc. Vì vậy, khi có một số dị vật nhỏ đâm vào dưới da, bạn có thể dùng nhíp này để gấp ra. Túi làm lạnh tức thời. Không phải lúc nào bạn cũng có đá lạnh sẵn sàng trong tủ lạnh để bọc trong vải chùm lạnh nhằm giảm đau hay giảm sưng. Nhưng một túi đá làm lạnh tức thời sẽ làm chính xác điều này. Bên trong túi đá tức thời này gồm hai chất hóa học. Khi cần, chúng ta chỉ cần bóp bên ngoài túi. Hai chất hóa học này phản ứng với nhau và túi sẽ làm lạnh ngay lập tức. Khi ta bị bong gân hoặc căng cơ hoặc ong đốt hoặc tổn thương nào cần sử dụng đá lạnh, ta chỉ cần bóp túi làm lạnh tức thời và đặt lên trên vết thương. Găng tay, trong một số tình huống, bạn sẽ không muốn tiếp xúc với dịch cơ thể hoặc máu của nạn nhân với tay mình. Hoặc ngược lại, bạn cũng không muốn chất bẩn trên tay mình dính vào vết thương hở của nạn nhân. Đây là cách bảo vệ hai chiều. Mang găng tay không chỉ bảo vệ bản thân của bạn khỏi dính máu của người khác, nó cũng là để bảo vệ nạn nhân. Các vật dụng khác chúng ta có thể tìm thấy trong túi sơ cứu này gồm các loại băng dính y tế. Rõ ràng chúng rất hữu dụng và thứ chuẩn cần có là loại băng dính cá nhân. Chúng ta dùng rất nhiều loại này cho các vết thương nhỏ hay cho các vết trầy, bong tróc hay chỗ phồng rộp. Đối với các vết thương lớn thì cần các vật dụng sơ cứu khác chứ không dùng băng dính cá nhân nhỏ. Chúng ta cần loại gạt không dính. Loại gạt không dính này có thể áp trực tiếp lên vết thương hở và không bị dính vào miệng vết thương như loại gạt thường. Ví dụ nếu tôi có một vết thương hở, tôi để gạt không dính lên và dùng băng thun co giãn để quấn chặt lại cầm máu. Tự làm cho mình thì hơi khó nhưng chúng ta vẫn có thể làm, chỉ đơn giản quấn chặt quanh vết thương. Thường có rất nhiều kích cỡ để lựa chọn. Nếu loại băng thun dài quá sau khi quấn đủ áp lực thì chúng ta có thể dùng kéo cắt phần băng thun dài, dư thừa và giữ phần dư đó để dùng sau này. Những băng tam giác này có nhiều công dụng trong sơ cứu, dù công dụng chính là để làm dây đeo hỗ trợ vì chúng có hình tam giác. Làm dây đeo hỗ trợ nạn nhân bị gãy tay hay dùng để buộc cột. Ví dụ cột một chân bị gãy vào chân còn lành, hoặc băng bó cầm máu nếu bạn không có băng thun co giãn, hoặc làm garo cầm máu ở các gốc chi, vân vân. Chúng ta có thể dùng chúng để buộc cột chân gãy vào nẹp cứng hay làm các kiểu dây đeo hỗ trợ khác nhau. Băng tam giác rất hữu ích với nhiều công dụng trong sơ cứu. Một vật dụng khác trong túi sơ cứu này cũng có rất nhiều công dụng, đó là mền cứu hộ. Chiếc mền cứu hộ trông như một miếng giấy bạc lớn và thực ra đây là một tấm giấy bạc lớn. Mền cứu hộ được dùng rộng rãi ở khắp châu Âu và những nơi có khí hậu lạnh để duy trì thân nhiệt. Nếu một người bị sốt, chúng ta sẽ quấn họ vào tấm mền này để giữ thân nhiệt cho họ. Đó là những thứ trong túi sơ cứu gia đình, chứa nhiều thứ cần trong sự cố nguy cấp có thể xảy ra tại nhà. Trong các túi này dĩ nhiên bạn sẽ thấy có hướng dẫn sơ cứu bằng tiếng Việt, vì thế sẽ rất tốt nếu bạn đọc qua chúng trước.
Túi sơ cứu cá nhân cho trẻ em, chúng rất gọn nhẹ nên rõ ràng không chứa nhiều vật dụng như loại túi sơ cứu cho gia đình. Có dây đeo dính phía sau để gắn dính vào ba lô, dây nịt hay bất kỳ nơi nào mà bạn muốn treo chúng. Bên trong chứa các vật dụng sơ cứu tương tự nhưng số lượng không nhiều. Loại này thường không cần có kéo chuyên dụng, băng tam giác, v.v. Có các loại băng cá nhân và gạt, một số miếng cồn làm sạch. Tôi muốn nói rõ là các miếng tẩm cồn này chỉ dùng để làm sạch xung quanh bên ngoài vết thương nếu cần. Lưu ý chúng ta không dùng kem hay chất sát trùng bôi vào trong vết thương ở giai đoạn sơ cứu. Tương tự bên trong túi trẻ em này cũng có băng thun, gạt không dính và gạt thường. Chúng là những thứ cơ bản cần thiết trong một túi sơ cứu cá nhân loại nhỏ và chúng rất nhẹ. Lý tưởng dùng cho trẻ em, các vật dụng bên trong rất đơn giản nhưng vô cùng cần thiết trong tình huống khẩn cấp mà trẻ em có thể sử dụng. Đối với người lớn, chúng ta có loại túi cá nhân lớn hơn và chứa nhiều vật dụng hơn. Các vật dụng bên trong cũng tương tự như túi sơ cứu gia đình, nhưng ít chủng loại hơn. Chúng có những thứ rất cần như kéo cắt loại đồ tròn thông dụng, nhưng không phải loại kéo lớn chuyên dụng như trong túi gia đình. Chúng ta cũng có sổ tay hướng dẫn sơ cứu, băng dính y tế, các loại gạt, một cái díp loại nhỏ để gắp các dị vật nhỏ ra khỏi da, các băng thun, mền sơ cứu, băng tam giác, gạt không dính, v.v. Tiếp theo, chúng ta có loại túi sơ cứu dành cho xe hơi, cũng gồm các vật dụng tương tự như trong túi sơ cứu gia đình, nhưng loại này thiết kế riêng biệt dành cho xe hơi. Tại châu Âu, các túi sơ cứu này được đặt trong hộc xe như một phần bắt buộc phải có của xe. Bên trong bạn sẽ thấy rất nhiều vật dụng thiết yếu cho việc sơ cấp cứu như nhíp, kéo, găng tay bảo vệ rủi ro lây nhiễm, mặt nạ thổi ngạt, các loại gạt, gạt không dính, các băng thun, v.v. với nhiều kích cỡ khác nhau để tùy dùng cho từng loại tổn thương. Chúng ta có tất cả các thứ cần thiết như túi làm lạnh tức thời và các thứ cần thiết như đã nói ở trên. Và dĩ nhiên chúng ta có loại dành cho các văn phòng, nơi làm việc. Loại túi sơ cứu cho văn phòng chứa nhiều loại vật dụng nhất vì nơi làm việc có khả năng xảy ra các tai nạn sự cố. Bên trong túi sơ cứu văn phòng tương tự, chúng ta sẽ thấy các loại như kéo chuyên dụng, nhíp lớn, các loại băng thun, băng dính, gạt thường, gạt không dính, các loại cần thiết trong sơ cấp cứu với số lượng lớn hơn. Tại Việt Nam, việc có các túi sơ cứu sẵn sàng sẽ rất tốt, nhưng hiện nay thì chúng chưa phổ biến. Những vật dụng này rất cần thiết trong tình huống khẩn cấp vì bạn cần có những vật dụng phù hợp sẵn sàng để xử lý. Đây là thứ bạn rất cần để phòng vệ cho các tình huống khẩn cấp, để khi bạn có một nạn nhân đang đau đớn và trong tình trạng nguy cấp, bạn không phải chạy đi tìm kiếm các vật dụng để sơ cấp cứu cho nạn nhân.